Chào mừng các bạn đã quay lại với Thế giới hôm nay. Theo bạn, zombie có thực sự tồn tại? Comment xuống bên dưới câu trả lời và xem hết video để biết kết quả nhé. Kể từ khi tác giả Mary Shelley tạo nên nhân vật Frankenstein, những câu chuyện về các nhà khoa học điên loạn thực hiện đủ loại thí nghiệm rợn người luôn là đề tài được các tiểu thuyết gia khai thác triệt để. Tuy nhiên, đôi lúc cuộc sống thậm chí còn rợn tóc gáy hơn là tưởng tượng. Từ xác sống zombie đến thí nghiệm kiểm soát trí não, các thí nghiệm vốn được thực hiện vì lợi ích của khoa học, vì lợi ích của nhân loại, để cuộc sống con người càng tiến bộ. Tuy nhiên, điều đó không phải là mục tiêu của những thí nghiệm dưới đây. Vậy những thứ đáng sợ đó đến mức nào và ai là người đã tạo ra chúng? Hãy cùng Thế giới hôm nay tìm hiểu về những thí nghiệm tạo zombie đáng sợ của khoa học nhé. 4. Tạo quái vật từ tinh trùng và trứng. Cách đây không lâu, một YouTuber người Nga từng làm dậy sóng cộng đồng mạng bởi một nội dung đăng tải. Trong video này, anh đã tiêm tinh trùng của chính mình vào trứng của một con gà. Thí nghiệm nghe đã thấy phi lý này, rốt cuộc lại cho kết quả rất đáng sợ. Sau khi ấp trứng trong 10 ngày ở nhiệt độ thích hợp, quả trứng nở ra một sinh vật dị dạng, không hề giống với bất kỳ sinh vật nào trên trái đất. Đoạn video được nam YouTuber đăng tải với tiêu đề cách tạo ra một homunculus, một thuật ngữ Latin rất phổ biến trong thế kỷ 16, 17 để chỉ về một vật thể sống có hình thù đáng sợ. Vào những năm 1500, nhà giả kim Paracelsus đã đưa ra hướng dẫn về cách tạo ra một homunculus mà không cần thụ tinh hay mang thai. Theo tất cả các ghi chép còn lưu lại, Paracelsus đã dùng tinh trùng của một người đưa vào trong một quả trứng, sau đó đặt trong phân ngựa trong vòng 40 ngày. Sau khi hình thành phôi, những homunculus được cho rằng phải nuôi bằng chính máu người để có thể phát triển. Năm 1775, bá tước Johann Ferdinand von Kufstein cùng với Abbe Gelloni, một giáo sư người Ý, được cho rằng đã tạo nên 8 homunculus và được bảo quản trong lọ thủy tinh kín của riêng mình, bởi vì những thực thể như vậy sẽ chết nếu tiếp xúc với không khí. Một trong số homunculus được cho là đã trốn thoát khi chiếc lọ của nó vô tình bị vỡ, nhưng nó đã chết ngay lập tức, và hài cốt của nó được cho là đã chôn cất ở đâu đó trong khuôn viên dinh thự Tyrolin của Kufstein. Nhiều nhà nghiên cứu đã lên tiếng cho rằng đây là điều không thể xảy ra. Họ đưa ra các luận điểm về DNA của con người và các loài khác nhau không thể tương thích. Thế nhưng trước những thí nghiệm thành công thì họ vẫn không thể giải thích được. Nhiều người cũng từng thử nghiệm nhưng thất bại. Ví dụ như anh chàng người Ấn Độ này. Sau khi tìm hiểu về cách thức, anh chàng cũng làm ngay cho mình một quả trứng và đem ấp. Tuy nhiên khi đập ra, không có sinh vật nào được hình thành. Thay vào đó là mùi trứng không chịu nổi, khiến anh chàng bỏ của chạy lấy người. Nhiều người comment rằng anh đã không ấp đúng nhiệt độ hoặc do lượng tinh trùng không đủ nên thất bại. Còn bạn nghĩ sao về điều này? Comment cho mọi người biết nhé. 3. Tạo quân đội zombie của Liên Xô. Giấc ngủ giữ một phần quan trọng trong chất lượng cuộc sống của chúng ta. Bởi lẽ trong khi ta ngủ, mọi cơ quan trong cơ thể sẽ được thư giãn để tái tạo lại năng lượng sống, giúp cho não bộ được nghỉ ngơi, loại trừ căng thẳng và mệt mỏi, tăng cường khả năng tập trung, trí nhớ và sự sáng suốt. Tuy nhiên trong chiến tranh, giấc ngủ được xem là một sự xa xỉ, bởi lẽ họ cần phải giữ tỉnh táo, bởi địch có thể xuất hiện bất cứ lúc nào. Những năm 1940, các nhà cầm quyền Liên Xô muốn rằng họ cần các siêu chiến binh, những người luôn trong trạng thái chiến đấu, và đặc biệt không bao giờ ngủ. Do đó, họ quyết định thí nghiệm một loại khí ga giúp con người tỉnh táo. Trước khi thực hiện trên chính binh sĩ của mình, người Nga đã tận dụng những tên tội phạm chính trị đang giam giữ. Họ chọn ra 5 người khỏe mạnh nhất, nói với họ rằng nếu tham gia và thực hiện thành công thử nghiệm trong vòng 30 ngày, họ sẽ được thả tự do. Những tù binh sẽ được cung cấp đủ những vật dụng cần thiết để sinh hoạt, nhưng tiên quyết là không được ngủ hay thiếp đi. Nghe đến đây, các tù nhân cho rằng thử thách khá dễ dàng nên đã rất hào hứng, nhưng họ không biết kết quả lại tồi tệ đến thế nào. Họ được dẫn đến một căn phòng kín dưới lòng đất, khí oxy được bơm liên tục, bên cạnh đó là một lượng khí ga cũng được duy trì ở mức thích hợp. Các nhà nghiên cứu sẽ quan sát họ qua những tấm kính một chiều và micro trong phòng. Những ngày đầu, họ tỏ ra rất bình thường, nhưng vào ngày thứ 5, ảnh hưởng của việc thiếu ngủ bắt đầu xuất hiện. Các đối tượng thử nghiệm trở nên hoang tưởng và ngừng giao tiếp. Vài ngày sau, 2 người trong số họ bắt đầu gào thét điên dại, sau đó im bặt đi. Một người trong số họ đã phá vỡ bóng đèn trong phòng, khiến những người bên ngoài không thể quan sát được họ. Không có thông tin bên trong, các nhà nghiên cứu đã thông báo họ chuẩn bị mở cửa buồng vào ngày thứ 15. Tuy nhiên, họ lại nhận được sự từ chối tự do từ những người tù nhân. Khi họ bước vào căn phòng, một mùi hôi thối lập tức xộc vào mũi. Một trong 5 tù nhân đã chết và phần nội tạng của anh ta nằm rải rác khắp nơi. Những người còn lại có dấu hiệu tự hành hạ mình, đến mức những người bước vào căn phòng không tin họ còn là con người nữa không.
Khi bị cưỡng chế ra khỏi phòng, những tù nhân dùng mọi sức để chống lại. Họ như những con thú mất kiểm soát, liên tục điên loạn. Dù được tiêm một loại thuốc an thần mạnh nhưng không xi nhê với họ. Cuối cùng, họ được đưa lên bàn mổ. Tuy nhiên một điều kinh khủng đã xảy ra. Những người tù nhân đã yêu cầu mổ mà không gây mê. Cuộc giải phẫu kéo dài hàng tiếng, nhưng họ không chống cự, mà chỉ cười ngặt nghẽo liên tục. Một giọng cười của một kẻ mất trí hoàn toàn. Thậm chí, khi cuộc phẫu thuật kết thúc, một người trong số họ đã viết một tờ giấy với nội dung: "Hãy mổ xẻ tôi nữa đi." Một không khí hoảng loạn bao trùm cả khu nghiên cứu. Một viên chỉ huy đứng đầu đã quyết định phi tang các cá thể nghiên cứu này và không cho phép thực hiện nó một lần nào nữa. 2. Hồi sinh zombie 24.000 năm tuổi trong lớp băng vĩnh cửu. Khi trái đất đang dần nóng lên, những tảng băng ở nơi vùng cực lạnh lẽo lại bắt đầu tan ra. Bên cạnh đó là mang đến nhiều nỗi khiếp sợ cho con người dưới lớp băng ấy. Gần đây, các nhà khoa học tại phòng thí nghiệm Siberia đã phát hiện các cá thể luân trùng Deloid trong lớp băng vĩnh cửu sâu 3,5 mét. Theo nghiên cứu, họ xác định con vật có niên thọ đến 24.000 năm. Điều bất ngờ là sau khi rã đông, những luân trùng cổ đại này bắt đầu sinh sản vô tính, tạo ra các bản sao di truyền của chúng. Điều này cho thấy rất nhiều sinh vật bị đóng băng đều có thể hồi sinh sau khi băng tan. Nếu bạn cảm thấy con luân trùng này không đáng sợ, thì hãy xem tiếp điều này. Từ các lớp băng tan tại Siberia, các nhà nghiên cứu đã phát hiện được 33 nhóm virus, trong đó có 28 nhóm hoàn toàn mới với các nhà khoa học. Giáo sư Jean-Michel Claverie từ Đại học Aix-Marseille, Pháp cho biết họ đã hồi sinh và phân tích thành công một virus Siberia cổ đại, một quái vật nhỏ đáng sợ từng được nhóm của ông tìm thấy. Những virus này không chỉ dễ dàng sống lại trong môi trường phù hợp ở phòng thí nghiệm, sau 30.000 năm bị niêm phong trong băng, mà còn được chứng minh là từng gây thảm họa trong thế giới cổ đại. Con virus này có thể tiềm ẩn rất nhiều mối nguy hiểm chết người khi mang trong mình tới 523 protein di truyền, trong khi virus cúm thông thường chỉ có 11. Nó đã gây nhiều vấn đề sức khỏe nghiêm trọng đến loài ma mút và cả con người. Không phải tổ tiên của chúng ta, mà là người Neanderthal, một loài người khác đã tuyệt chủng. Năm 2013, một bộ phim kinh dị mang tên Blood Glacier đã được công chiếu. Nội dung xoay quanh việc một nhóm nghiên cứu tại dãy núi Alper đã phát hiện một loại virus lạ dưới sông băng. Những người và động vật bị nhiễm loại virus này sẽ trở nên điên dại và trở thành quái vật. Có thể những tình tiết trong phim là viễn tưởng, thế nhưng với việc băng tan và các loại virus cổ đại một lần nữa tỉnh giấc, có thể kết cuộc của con người sẽ còn tệ hơn rất nhiều. Bạn có nghĩ thế không? Chia sẻ xuống dưới cho mọi người biết nhé! Một, MK Ultra. Cách đây gần 70 năm, Cục Tình báo Trung ương Mỹ CIA đã thực hiện một chương trình bất hợp pháp, tàn ác đến mức ngỡ ngàng lên chủ thể là con người. MK Ultra là những cuộc thí nghiệm được thực hiện trên cơ thể con người, diễn ra vào đỉnh điểm của cuộc chiến tranh lạnh. Series phim Stranger Things nổi tiếng của Mỹ cũng được lấy ý tưởng từ chương trình tàn độc này. Dự án thực tế được diễn ra trong gần 20 năm, với mục đích cuối cùng là sản xuất ra các loại thuốc dùng để kiểm soát, can thiệp điều khiển trí óc con người, nhằm chống lại phe do Liên Xô đứng đầu. Do đó mà nó còn được gọi là chương trình điều khiển trí óc. Trong đó đối tượng nghiên cứu chính là các công dân Mỹ và Canada. Dự án do Sidney Gottlieb đứng đầu, chính thức khởi động từ ngày 13 tháng 4 năm 1953 theo lệnh của giám đốc CIA hồi đó là Orson Welles Dulles. Năm 1955, một tài liệu mật liên quan đến dự án này bị lộ. Người ta không khỏi kinh hoàng khi biết CIA đã dùng khoảng 17 thủ thuật khác nhau, gây tác động đến tâm trí như gây cảm giác gần như chết đuối, sốc điện, bỏ đói hoặc khát, không cho ngủ, làm gãy hoặc vẹo hông, làm ngạt thở hoặc cưỡng ép mang thai, dùng các phương pháp nhân tạo để gây rối loạn. Họ vô tình trở thành nạn nhân khi tiếp nhận điều trị tại các bệnh viện. CIA đã liên kết với các bác sĩ, y tá để họ được làm việc cho mình. Một số đối tượng của MK Ultra còn là tình nguyện viên, sinh viên được trả lương dưới hình thức hỗ trợ dự án nghiên cứu. Ngoài ra còn có những con nghiện, đối tượng được mua chuộc. Để che giấu dư luận, vào năm 1964, dự án được đổi tên thành MK Search, và đến năm 1973, theo lệnh của giám đốc CIA Richard Helm lúc đó, mọi hồ sơ liên quan bị tiêu hủy trước khi bị điều tra. Do đó mà các hệ lụy của nghiên cứu này đến giờ vẫn là một con số khó giải. Tuy nhiên, một số kết quả thương tâm đã được phanh phui khi dự án được đưa ra ánh sáng. Trong đó có câu chuyện của Frank Olson, chuyên gia sinh hóa của quân đội Mỹ. Khi tham gia một hội nghị, rượu của ông và các đồng nghiệp đã bị CIA cho vào chất ảo giác. Trong khi những người không gặp các phản ứng phụ, thì Olson lại có những hệ lụy không đáng có. Chỉ vài ngày sau sự việc, ông bắt đầu bị hoang tưởng và tâm thần phân liệt. Trong khi được đưa đi điều trị, ông đã tử vong khi nhảy từ trên lầu 10 của bệnh viện xuống. Nạn nhân khác là Hiram Blower,
tay vợt nổi tiếng ở New York, qua đời vào năm 1953. Nhưng mãi sau này người ta mới biết, Harold Blower là nạn nhân của dự án MK Ultra. Tại Canada, ít nhất 70 nạn nhân bị ảnh hưởng nghiêm trọng về nhân cách, sức khỏe tâm thần đã đệ đơn và yêu cầu được bồi thường. Từ đó đến nay, cuộc chiến đòi công lý của các nạn nhân vẫn tiếp tục. Mặt khác, do hầu hết hồ sơ đã bị tiêu hủy, và bí mật xung quanh dự án cũng như các tên mã khác nhau của dự án này đã khiến cho một số người tin rằng các thí nghiệm vẫn còn đang diễn ra ngày nay. Bạn nghĩ thế nào về những dự án đáng sợ trên? Chia sẻ xuống bên dưới với mọi người nhé! Like và subscribe kênh để theo dõi thêm nhiều điều bí ẩn khác. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau!